Xin thưa các bạn, Thanh Long Vlog nhân chuyến đi review tại Đại Am Núi Chúa tại huyện Diên Điền, Diên Khánh, tỉnh Khánh Hòa. Thanh Long đến chùa Đại Môn Quan, cách ngã Ba Thành, Nha Trang khoảng 20 km về hướng Tây, nhưng đang tu sửa nên đã quay được một ít vì cộng thêm cảnh suối Tiên, Nha Trang, Khánh Hòa. Và tiếp theo Thanh Long Vlog xin ghi thêm những lời thơ tình lãng mạn của ông Hoàng Xuân Diệu. Những bài thơ tình hay nhất bất hủ ông Hoàng Xuân Diệu. Xuân Diệu được mệnh danh là ông hoàng thơ tình trong làng thi ca Việt. Thơ ông là vườn mơn trớn, là cuộc sống đầy mơn mởn, là cây đưa và gió lượn. Vì vậy đọc thơ ông như đang chiêm nghiệm chính cuộc sống, chính tình yêu của chính mình. Xuân Diệu cắt nghĩa tình yêu, thứ làm bao nhiêu người điêu đứng, lúc hạnh phúc đến tột cùng, khi buồn đau đến vô tận. Thanh Long xin ghi bài yêu. Yêu là chết trong lòng một kiếp, vì mấy khi yêu mà chắc được yêu. Cho rất nhiều, sao nhận chẳng bao nhiêu, người ta phụ thật thờ ơ chẳng biết. Phút gần gũi cũng như giờ tiễn biệt, tưởng trăng tàn hoa tạ với hồn yêu. Mấy khi yêu mà chắc được yêu. Yêu là chết trong lòng một kiếp, họ lạc lối giữa u sầu mù mịt. Những người si theo dõi dấu chân yêu, và cảnh đời là sa mạc cô liêu, và tình ái là sợi dây vắng viết. Yêu là chết trong lòng một kiếp. Vì sao? Làm sao các ngựa được tình yêu? Có nghĩa gì đâu một buổi chiều nó chiếm hồn ta bằng nắng nhạt, bằng mây nhẹ nhẹ, gió hiu hiu. Những cung bậc cảm xúc trong tình yêu được Xuân Diệu lột tả một cách chân thực, mộc mạc nhất. Đó là cảm giác muốn gửi người yêu kề cận bên mình, gần gũi, ái ân, không ly biệt. Với Xuân Diệu, tình yêu là sự hòa hợp, gần gũi, có thể xác lẫn tâm hồn. Và Thanh Long xin tiếp tục bài Xa Cách của ông Hoàng thơ tình Xuân Diệu. Có một bạn em ngồi xa anh quá, anh bảo em ngồi xích lại gần hơn. Em xích gần thêm một chút anh hờn, em ngon ngọt xích gần thêm chút nữa. Anh sắp muộn, em mỉm cười vội vã đến kề anh và mơn trớn em đây. Em vui liền nhưng bỗng lại buồn ngay, vì anh kể thế mà vẫn còn xa lắm. Đôi mắt của người yêu ôi vực thẳm, ôi trời xa vầng trán của người yêu. Ta thấy gì đâu sâu sắc yêu kiều, và ta biết giữa đôi tay thất vọng. Dầu tin tưởng chung một đời một mộng, em là em anh vẫn cứ là anh. Có thể nào quắc vạn lý trường thành của hai ta, vũ trụ chứa đầy bí mật. Thương nhớ cũ tôi theo ngày tháng mất, quá khứ anh không nhắc cùng em. Linh hồn ta u ẩn tựa ban đêm, ta chưa thấu nữa là ai thấu rõ. Kiếm mãi nghi hồi em ghen bóng gió, anh muốn vào dò xét giấc mơ em. Nhưng anh giấu em những mộng không ngờ, cũng như giấu những điều quá thật
hãy sát đôi đầu, hãy kề đôi ngực, hãy trộm nhìn đôi mắt. Tóc ngắn dài nhưng cánh tay, hãy quấn riết đôi vai, hãy dâng cả tình yêu lên sóng mắt. Hãy khấn khít những cặp môi gắn chặt, cho anh đôi hàm ngọc của răng. Trong say sưa anh sẽ bảo em rằng gần thêm nữa, thế vẫn còn xa lắm đó. Đó là khi con chim yêu đến dại khờ, không màng đến tổn thương mà bản thân phải gánh chịu. Rồi khi người ta yêu bỏ đi mất, một nửa trong ta dường như cũng không còn. Thanh Long xin trình bày tiếp bài dại khờ. Người ta khổ vì thương không phải cách, yêu xa duyên và mến chẳng nhầm người. Cá kho vàng nhưng tặng chẳng tùy nơi, người ta khổ vì xin không phải chỗ. Đường êm quá ai đi mà nhớ ngó, đến hay đê hay gai nhọn đã vào xương. Vì trong lòng không kiềm chế dây thương, người ta khổ vì lui không được nữa. Những mắt cạn cũng cho rằng câu chứa, những chim không mà tưởng tượng tràn đầy. Muôn ngàn lời tìm cớ dỗi sương mây, dấn thân mãi để kiếm trời dưới đất. Người ta khổ vì cố chen ngõ chặt, cửa đóng bưng nên càng quyết xông vào. Rồi bị thương người ta giữ gươm đao, không muốn chữa, không muốn thành thú độc. Cho dù hình hài tình yêu như thế nào, Xuân Diệu vẫn sẽ đem những gì đẹp nhất, nồng nàn nhất, cháy bỏng nhất dâng hiến cho tình yêu. Cả một đời nhất chiến chung tình, cho dù kết cục thế nào ra sao sẽ không phải là hối tiếc. Thanh Long xin trình bày tiếp bài biển. Anh không xứng là biển xanh, nhưng anh muốn em là bờ cát trắng. Bờ cát dài phẳng lặng sôi ánh nắng pha lê, bờ đẹp đẽ cát vàng thôi thổi hàng thông đứng. Như lặng nghe mơ màng suốt ngàn năm bên sóng, anh xin làm sóng biết hôn mãi cát vàng em. Hôn thật khẽ thật êm, hôn êm đềm mãi mãi. Đã hôn rồi hôn lại cho đến mãi muôn đời. Đến tan cả đất trời anh mới thôi vào dạt. Cũng có khi ào ạt như nghiền nát bờ em, là lúc chiều yêu mến ngập bến của ngày đêm. Anh không xứng là biển xanh, nhưng cũng xin làm bể biết, để hát mãi bên gành một tình chung không hết. Để những khi bọt tung phán xóa và gió về bay tỏa nơi nơi, như hôn mãi ngập tràn năm không thọ. Bởi yêu bờ lắm lắm em ơi. Thanh Long xin review tiếp bài Dối Trá, bài thơ tình của ông Hoàng Xuân Diệu. Nói chi nữa tiếng buồn ghê gớm ấy, để lòng tôi sung sướng muốn tiêu tan. Tất cả tôi run rẩy tựa dây đàn, nghe thỏ thẻ chính điều tôi giấu kỹ. Sợ đôi mắt điềm nhiên và diễm lệ, vâng nói chi để khiêu lại buồn sầu. Tôi ngỡ đà cạn hẳn trong bấy lâu, để lại nhốm cho cháy thêm ngọn lửa. Tưởng gần tàn yêu nhau làm chi nữa. Tôi vẫn biết rằng tôi chẳng xứng người. Mùa xuân tôi chưa hề có hoa tươi, tôi như chiếc
thuyền hư không bến độ. Tôi là một con chim không tổ, lòng tôi cô đơn hơn đứa mồ côi. Nhặt nụ cười của thiên hạ than ôi, để tự nhủ ta được yêu đấy chứ. Tôi yêu để sống hồi tưởng nhớ, mãi mãi yêu như dấu diếm vuông luôn. Và người thì lơ đãng dặm tên buồn, bận đi hái những cành vui xanh thắm. Tôi biết lắm, trời ơi, tôi biết lắm, bởi lòng dạ xấu xa như vậy. Tôi bắt được biết rằng người nói vậy cười chơi, tiếng đã làm tôi tê tái cả người. Kim ngừng đập để thu hồn nghe lắng, máu ngừng chảy để lòng bớt nặng. Tôi biết rằng chỉ cách một ngày sau, cây bên đàn sẽ trông thấy tôi sầu. Đi thoát điệu, đi lang thang quạnh quẻ, vì vội đến kiếm tìm nhau. Tôi sẽ chỉ thấy người thương nhưng chẳng thấy người tình thương. Và như màu theo nắng nhạt như hương, theo gió mất tình người dần tản mát. Tôi sẽ trốn ẩn thờ ngơ ngác, trái tim buồn như một bãi tha ma. Gượng mỉm cười, người quên nghĩ rằng ta sẽ đau đớn bởi một lời nói vội. Vì khốn nổi tôi vẫn còn tin mãi, sự nhầm kia tôi không thể không yêu. Dẫu tin tôi càng cứ yêu nhiều, khi người nói tiếng người êm ái quá. Có lúc tưởng để rơi tàn lửa, tay vô tình gây một đám cháy to. Người tưởng buông chỉ một tiếng hẹn hò, tôi hưởng ứng hạ bằng vạn lời say đắm. Đường rào rạc thì thào rối rắm, ngập lòng tôi mà ai ngó tới đâu. Tôi điên cuồng tất cả phải khổ sầu, tôi biết lắm, trời ơi tôi biết lắm. Vậy trót lỡ tôi sẽ đành lẳng lặng, mới mối tình gây lại bởi tay ai. Không cần xin, không trách móc, vì ôi tôi chẳng biết làm cho lòng cứng cỏi. Cứ như thế đến giờ đen tối, hoa ái tình chung phận đóa hồng khô. Và trái tim đã ghê dáng hởn hờ, đã chung phận cho tro tàn bếp lạnh. Tôi giấu sẵn một linh hồn hiu quạnh, cho nên liền chiều đò tôi hết vui. Không thấy người bèn không thấy mặt trời, tôi ôm ngực thử xem tim biên giới của sầu tuổi. Nhưng hỡi người yêu hỡi, nó mênh mông vô ảnh bủa vây tôi. Yên ổn rồi, thắc mắc đến đây rồi, mơ ước tới một chán trường cũng lại, và mơn mởn cả một kho ân ái. Tôi một mình đối diện với tình không, để lắng nghe tiếng khóc mất trong lòng. Thanh Long xin trình bày tiếp bài hỏi. Một năm thêm mấy tháng rồi, thu đi đông lại bồi hồi sắp xuân. Gặp em gặp mấy lần, tưởng quen mà lạ, tưởng gần mà xa. Ai làm cách trở đôi ta, vì anh vụng ngượng hay là vì em? Trăng còn đợi gió chưa lên, hay là trăng đã tròn trên mái rồi? Hàng ngày em nói bao lời với cha, với mẹ, với người chung quanh, với đường phố, với cây xanh
sao em chưa nói với anh một lần? Tương tư anh phải miếng mồi, đứng đi trên lửa nằm ngồi sống chiên. Phải duyên phải lý thì thương, để chi đêm thẳm ngày trường em ơi. Gửi hương cho gió biết bao hoa đẹp trong rừng thẳm, đem gửi hương cho gió phủ vàng. Mất một đời thơm trong khe núi, không người du tử đến nhầm hang. Em ngỡ đem hương gửi gió kiều, lá truyền tin thắm gọi tình yêu. Sông lê hoa đợi càng thêm tuổi, gió mặc hồn hương nhạt với chiều. Tản mát phương ngàn lạc gió câm, dưới rừng hương đẹp chẳng tri âm. Trên rừng hoa đẹp rơi trên đá, lẳng lặng hòn hôn phủ bước thầm. Tình yêu muôn thuở vẫn là hương, biết mấy lòng thơm mở giữa đường. Đã mất tình yêu trong gió rủi, không người thấu rõ đến nguồn thương. Thiên hạ vô tình nhận ước mơ, nhận rồi không hiểu mộng và thơ. Người si muôn kiếp là hoa núi, uống nhụy lòng tươi tặng khách hờ.